Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hana đã từng chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn rất là nhiều cách nhồi bột nếp để làm bánh, nấu chè. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách nữa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món bánh này, trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Nhân hôm nay thì Hana sẽ làm từ củ sắn. Đây là 300g củ sắn. Mình sẽ đi gọt vỏ, rửa thật sạch. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể thay thế bằng củ cải trắng, cũng rất là ngon. Củ sắn, sau khi mình gọt vỏ, rửa thật sạch thì mình sẽ đi cắt lát mỏng. Sau đó mình sẽ cắt hạt lựu nhỏ. Tiếp theo, mình cũng lấy 150g củ cà rốt, cắt giống như củ sắn. Sau khi chuẩn bị xong các nguyên liệu, mình sẽ đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Sau khi phi hành tím vàng và thơm, mình sẽ cho vào 30g tôm khô. Hana sử dụng tôm khô loại nhỏ. Tiếp tục xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Tôm này cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần rửa sạch, không cần phải ngâm. Sau khi tôm đã thơm thì mình sẽ cho hết phần củ sắn và cà rốt vào, đảo đều khoảng 2 phút. Phần gia vị nêm vào gồm có 1/2 muỗng canh nước tương, 1/2 muỗng cà phê đường cát. Tiếp tục trộn đều lên và nấu thêm khoảng 5 phút nữa thì nêm vào 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, trộn đều và tắt bếp. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để cho thật là nguội trước khi mình gói bánh. Xong phần nhân thì mình sẽ chuyển qua chuẩn bị phần bột. Cho vào son 220ml nước và nấu sôi. Hôm nay Hana sẽ sử dụng 2 loại bột, đó là bột gạo và bột nếp. Mình sẽ cho 100g bột gạo vào tô. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ rây đều bột để tránh bột bị đóng cục. Khi nước sôi thì mình sẽ lập tức đổ hết phần nước này vào phần bột gạo. Mình đổ một lần. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ đừng đổ nhiều lần. Mình làm như vậy thì phần bột gạo sẽ dẻo mềm. Trộn đều lên cho tới khi phần bột và nước thật là hòa quyện thì rây vào 100g bột nếp. Lúc này bột vẫn còn nóng nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào. Mình sẽ nhồi phần bột này cho tới khi thật là hòa quyện thành một khối. Bột đạt là sau khi nhồi xong, cô bác, anh chị và các bạn lấy ra thử một ít bột, vo viên và ấn dẹp. Nếu phần bột này không bị nứt là bột đạt. Để tạo cho bánh có vẻ ngoài được bóng bẩy hơn thì Hana thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp tục nhồi cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn.
Sau khi nhồi bột xong, mình sẽ bọc kín khối bột lại và để bột nghỉ khoảng 30 phút cho bột nở. Để giúp bánh được dẻo và mịn hơn, thì sau 30 phút, cô bác, anh chị và các bạn lấy phần bột này ra. Sau đó mình lăn dài, gập lại. Mình làm như vậy khoảng 3 tới 4 lần. Bột sau khi gập và nhồi như vậy, bây giờ cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy khối bột rất là mịn và dẻo. Phần bột này mình sẽ chia ra làm 12 phần bằng nhau. Phần bột nào chưa làm tới, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đậy kín lại để tránh bột bị khô. Để tạo hình bánh thì mình sẽ lấy từng viên bột ra, sau đó nhồi sơ một lần nữa và vo tròn ấn dẹp. Để phần vỏ bánh được bóng bẩy hơn, thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo thêm một lớp dầu ăn. Sau khi gấp mí bột, mình sẽ dùng tay để ấn cho phần bột và phần nhân sát lại với nhau. Mình làm như vậy thì phần bánh sau khi hấp, vỏ bánh không bị phồng lên. Về phần tạo hình thì cô bác, anh chị và các bạn có thể tạo bất cứ loại hình nào mà mình thích, không nhất thiết phải giống như của Hana. Bánh sau khi tạo hình xong, mình có thể đặt lên lá chuối hoặc là giấy nến, hoặc là bất kỳ loại lá nào mà cô bác, anh chị và các bạn có. Hana sử dụng lá mít để hấp bánh. Trong lúc tạo hình bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ cho xửng bánh lên, đậy nắp lại và hấp ở lửa vừa và lớn khoảng 10 phút. Để cho phần bánh sau khi hấp không bị biến dạng, trong 10 phút đó, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra xả hơi từ 2 tới 3 lần. Sau 10 phút, mình sẽ dỡ nắp ra, quét một lớp dầu lên bánh để cho bánh được bóng đẹp hơn và tránh bị khô mặt. Vậy là chỉ cần bỏ ra một ít thời gian thì cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh mới cho gia đình của mình. Phần vỏ bánh thì vừa mềm vừa dẻo, phần nhân thì giòn giòn của củ sắn, cà rốt, thơm thơm của tôm khô. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống.
Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.